bầu không khí thật là mốt. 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 Bravo. Oh mamma mia. Nhỏ, tóc xù, lại đây. Ờ, dạ. Nếu cô muốn làm trong tạp chí hôm mốt thì cô phải thật là mốt. I am mốt. Tôi chính là mốt. Ôi, một bầu không khí tràn đầy nhiệt huyết. Tôi cũng sẽ hòa mình vào nhiệt huyết của các bạn. Oh, xiao, xiao. Một không khí thật là mốt. Mốt. Nè, chàng mập, lại đây. Tại sao hôm nay lại mập như vậy hả? Muốn làm ở đây thì phải thật mệt, còn không thì mệt là phải đẹp như tôi vậy nè. Ở đây không có ai mệt bằng tôi. Một bầu không khí thật là trẻ, tôi sẽ hòa mình vào bầu không khí ấy. Bầu không khí thật là năng động. Wow, các bạn thật là nhiệt huyết. Tôi sẽ hòa vào dòng chảy nhiệt huyết của các bạn.